Đây là Nhật Bản, một đất nước mà nhắc đến người ta nghĩ ngay đến những thành phố tấp nập, những chuyến tàu điện ngầm đông đúc đến mức nhân viên nhà ga phải dùng sức đẩy người vào cho đủ chỗ. Giá nhà ở Tokyo thì siêu đắt, thuê một căn hộ bé tẹo teo cũng có thể tốn vài chục triệu đồng mỗi tháng. Ấy thế mà, Nhật Bản đang có hơn 9 triệu căn nhà ma, tức là nhà bỏ hoang chứ không phải là ma đang ở. Và điều đáng nói hơn, con số này dự kiến sẽ còn tăng lên thành 11 triệu căn vào năm 2033, tức là trung bình cứ 3 căn nhà ở Nhật sẽ có một căn nhà bị bỏ hoang. Tại sao Nhật Bản có đến 9 triệu căn nhà bỏ hoang như vậy? Người Việt Nam sang ở có được không? Câu trả lời hoàn toàn là có. 9 triệu căn nhà là một con số lớn đến cỡ nào bạn có thể hình dung được không? Theo thống kê, trung bình mỗi hộ gia đình ở Nhật Bản có khoảng 2,3 người. Và nếu lấy con số này nhân lên với 9 triệu căn nhà hoang, chúng có thể chứa được gần 21 triệu người Nhật Bản, tức là gần bằng toàn bộ dân số của Đài Loan, khoảng gần gấp đôi dân số Cuba và gấp 3 lần dân số của Lào. Một căn nhà ở vùng quê Nhật Bản thường có diện tích khoảng 100 m², bao gồm cả nhà và sân vườn. Nếu dồn tất cả 9 triệu căn nhà lại một chỗ, chúng sẽ tương đương với một siêu đô thị. Và nếu chính phủ Nhật Bản chịu khó quy hoạch lại, có thể tạo ra một thành phố mới có sức chứa lên đến gần 21 triệu dân, ngang ngửa với những siêu đô thị lớn bậc nhất trên toàn cầu. Cũng có một phép so sánh khác, Nhật Bản có khoảng từ 4.000 cho đến 5.000 người vô gia cư, phần lớn tập trung ở Tokyo và Osaka. Nếu chia đều số nhà hoang này cho họ, mỗi người sẽ sở hữu đến khoảng 1.800 căn nhà. Tất nhiên, điều này chỉ là lý thuyết, nhưng nó cho thấy Nhật Bản không thiếu nhà ở, chỉ là số nhà này đang nằm ở sai chỗ mà thôi. Còn nếu chúng ta dùng phép so sánh với người Việt Nam thì sao? Điều gì sẽ xảy ra nếu mỗi người Việt Nam được cấp một căn nhà hoang? Nếu mà so sánh với Việt Nam thì 9 triệu căn nhà hoang kia và nhân lên với số người trung bình ở trong một căn nhà của Nhật Bản, tức là gần 21 triệu người, thì con số này tương đương với toàn bộ dân số của thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng, Huế và Cần Thơ cộng vào, tức là 6 thành phố trực thuộc trung ương gộp lại, nhưng chỉ là gần tương đương mà thôi. Tức là nếu đem toàn bộ người ở các thành phố lớn nhất của Việt Nam sang Nhật, mỗi gia đình sẽ có một căn nhà riêng mà vẫn còn thừa kha khá. Hay như cộng đồng người Việt hiện tại ở Nhật có khoảng nửa triệu người. Nếu người Nhật hào phóng tặng người Việt mỗi người một căn nhà hoang thì cũng chỉ mới sử dụng một phần nhỏ và cực kỳ nhỏ mà thôi. Thậm chí nếu toàn bộ 100 triệu dân Việt Nam cùng sang Nhật, mỗi căn nhà có thể chứa khoảng hơn chục người thì vẫn đủ sức cho tất cả mọi người cùng ở. Dĩ nhiên, đây chỉ là một cách so sánh cho vui, cho dễ hình dung, nhưng nó cũng cho thấy Nhật Bản đang có quá nhiều nhà hoang nhưng lại không đúng chỗ và không đúng thời điểm. Thế thì câu hỏi được đặt ra, vì sao Nhật Bản lại có nhiều nhà hoang như vậy? Một trong những nguyên nhân lớn nhất khiến Nhật Bản có quá nhiều nhà hoang chính là dân số nước này già đi quá nhanh, già đến mức chóng mặt. Nhật Bản đang có tỷ lệ người già cao nhất thế giới với hơn 29% dân số trên 65 tuổi. Điều này có nghĩa là cứ 3 người Nhật thì có một người là ông cụ hoặc là bà cụ. Và điều gì xảy ra khi những người này qua đời? Những căn nhà của họ sẽ trở thành những căn nhà ma, không ai thừa kế và không ai muốn ở. Thế còn người trẻ Nhật Bản thì sao? Tại sao họ không đến đây để ở? Thực tế là người trẻ Nhật Bản họ chẳng tha thiết gì với những ngôi nhà cũ kỹ ở vùng quê. Khi tốt nghiệp, họ sẽ lập tức đổ xô về những thành phố lớn như là Tokyo, Osaka, Fukuoka để tìm kiếm việc làm. Những thị trấn nhỏ lặng lẽ trở thành những ngôi nhà hoang với hàng trăm, thậm chí hàng nghìn căn nhà bỏ hoang như vậy. Hãy tưởng tượng một ngôi làng ở tỉnh xa xôi, nơi từng có hàng trăm gia đình sinh sống, nay chỉ còn lác đác vài chục người già. Trường học đóng cửa vì làm gì còn học sinh mà đi học, không có trẻ con thì ai đi học. Quán tạp hóa cũng vắng hoe. Cả con đường vắng lặng chỉ còn tiếng gió thổi qua những ngôi nhà bỏ hoang. Cảnh tượng này không phải là hiếm ở Nhật mà đang diễn ra trên diện rộng, đặc biệt ở những vùng quê yên bình đến mức khó tin. Một điều nữa đó là tâm lý của người Nhật. Người Nhật thì ghét nhà cũ và thích ở nhà mới tinh. Ở nhiều nước khác, người ta có thể thích mua nhà cũ để sửa sang lại, nhưng ở Nhật thì ngược lại. Ở Nhật Bản, một căn nhà mà sau 20-30 năm thì gần như bị coi là không còn giá trị. Nếu bạn mua một căn nhà cũ thì ngân hàng cũng không cho vay thế chấp vì họ coi như nó không có giá trị. Đây là một điều vô cùng kỳ lạ nếu so với các nước phương Tây, nơi người ta vẫn mua những ngôi nhà cổ hàng trăm năm tuổi. Vậy lý do vì sao? Bởi vì ở Nhật Bản thì liên tục bị động đất nên người ta luôn có tâm lý rằng nhà càng mới thì càng chắc chắn và càng an toàn hơn. Chính phủ Nhật Bản cũng đặt ra những quy chuẩn xây dựng khắt khe, nên cứ khoảng 20-30 năm người ta lại đập nhà cũ đi để xây dựng nhà mới. Hiểu một cách nôm na là hết hạn sử dụng.
Vì vậy người Nhật thà mua đất và xây nhà mới, chỉ ít ai muốn mua lại một căn nhà cũ. Thế là những căn nhà cũ ở vùng quê không ai muốn mua, cũng chẳng ai thèm thuê. Chủ nhà cũng chẳng buồn sửa chữa vì càng sửa lại càng lỗ. Vậy là họ cứ để mặc cho ngôi nhà xuống cấp và biến nó trở thành những căn nhà hoang giống như trong những bộ phim ma. Có một điều kỳ lạ nữa trong hệ thống thuế của Nhật Bản. Nếu một khu đất trống không có nhà, thuế đất sẽ rất cao. Nhưng nếu có một căn nhà, dù chỉ là cái khung nhà hoang thì thuế lại thấp hơn. Điều này thì lại tạo ra một nghịch lý. Thay vì phá bỏ nhà hoang để sử dụng đất cho mục đích khác, nhiều chủ nhà cứ mặc kệ căn nhà như vậy, cố tình giữ lại những ngôi nhà cũ mục nát để tránh thuế đất cao. Thế là những căn nhà ma có rất nhiều lý do để tiếp tục tồn tại, dù chủ nhà có thể không bao giờ quay lại sống ở đó. Thôi thì kệ, tiết kiệm vẫn hơn. Với tâm lý của người Việt chúng ta nhìn vào sẽ thấy rằng ôi sao mà phí thế. Vậy thì người Việt Nam, đặc biệt là những người Việt Nam đang ở Nhật Bản, có được mua những căn nhà hay không? Có được ở trong những căn nhà này hay không? Tin vui là Nhật Bản không cấm người nước ngoài mua nhà. Nếu bạn có đủ tiền, bạn hoàn toàn có thể trở thành chủ nhân của một căn nhà ở Nhật Bản, dù bạn có phải là người Nhật hay không. Nhưng có một điều quan trọng cần nhớ, mua nhà không đồng nghĩa với việc được cấp visa định cư. Chỉ với số tiền bằng một chiếc xe máy tại Việt Nam, bạn có thể sở hữu cả một căn nhà. Nhưng đừng vội mơ mộng vì không có bữa ăn nào miễn phí cả và không có căn nhà nào kiểu như thế. Chuyện mua nhà ma ở Nhật Bản cũng đi kèm với không ít thách thức. Nói cách khác, nếu bạn không có visa dài hạn, bạn vẫn không thể sống ở Nhật Bản lâu dài dù có nhà ở đó. Vì vậy thì cái cơ hội mua nhà hoang phù hợp nhất với những người đang sống tại Nhật Bản theo diện ví dụ như là du học, lao động hoặc có kế hoạch ở lại lâu dài. Còn nếu bạn chỉ muốn mua nhà rồi chờ tăng giá để bán lại kiếm tiền như ở Việt Nam thì hãy quên ngay đi. Vì giá nhà ở Nhật Bản không những tăng mà ngược lại, nó còn giảm rất nhanh theo thời gian. Đây là chúng ta đang nói đến những căn nhà hoang như vậy. Những căn nhà hoang ở Nhật Bản đang được giao với giá từ khoảng 100.000 yên cho đến khoảng 500.000 yên. Tức là chỉ khoảng trên dưới 20 triệu cho đến dưới 100 triệu. Một số nơi thậm chí còn cho không nhà nếu bạn cam kết đến sinh sống và tất nhiên là phải sửa chữa. Có những câu chuyện nghe tưởng qua như đùa nhưng hóa ra lại là sự thật. Ở thành phố Okutama, ngoại ô của Tokyo, chính quyền sẵn sàng cho thuê nhà hoang với giá tượng trưng chỉ 1 yên một năm, tức là gần như hoàn toàn miễn phí. Nhiều vùng nông thôn khác cũng đang giao bán nhà hoang với giá rẻ như một chiếc Honda Way ở Việt Nam. Chưa hết, một số nơi thậm chí còn hào phóng, trợ cấp thêm 1 cho đến 2 triệu yên để người mua nhà sửa chữa chỉ cần họ chịu đến ở mà thôi, tức là số tiền trợ cấp lên đến cả vài trăm triệu. Những căn nhà này sẽ được đăng tải lên hệ thống gọi là Ngân hàng Nhà Hoang Akiya Bank, nơi chính quyền các tỉnh liệt kê những căn nhà đang tìm người cần mua. Chỉ cần lên website, chọn một căn nhà ưng ý giống như mua sắm trực tuyến và bạn có thể trở thành chủ nhân của một ngôi nhà tại Nhật Bản. Nghe ngon ăn vậy tại sao không thử nhỉ? Nếu bạn nghĩ đây là cơ hội để kiếm tiền thì hãy suy nghĩ lại. Phần lớn những căn nhà hoang này nằm ở những vùng quê xa xôi, nơi dân số đang già hóa nhanh và cũng chẳng có việc gì để làm. Mua nhà xong bạn sẽ phải đối diện với cảnh hàng xóm toàn là người già, quán xá chẳng thấy đâu, trường học cũng đóng cửa, thậm chí tìm một quán ăn cũng khó như tìm nước giữa sa mạc. Một vấn đề lớn khác là nhà hoang thì phần lớn đã rất mục nát. Vì nó bị bỏ hoang quá lâu, nhiều căn chẳng có điện nước, tường thì nứt, mái thì dột, sàn thì mục nát. Có những căn nhà còn bị chuột bọ, mối mọt phá hoại hoặc tệ hơn nữa, có những tin đồn bị ma ám. Dù thực tế chỉ là lâu không có ai ở nên nó như vậy. Rồi chi phí sửa chữa có thể cao đến mức vượt xa cả tiền mua nhà. Một căn nhà giao bán với giá tượng trưng chỉ 1 yên, nhưng mà nếu mà tính cả chi phí sửa chữa, con số có thể lên đến từ 5 đến 10 triệu yên, tức là khoảng từ 800 cho đến quá 1,5 tỷ. Vì vậy, nếu bạn nghĩ có thể mua nhà giá rẻ rồi bán lại để kiếm tiền thì gần như không thể, vì người Nhật không thích mua nhà cũ, chẳng nhẽ lại bán lại cho người Việt Nam hay sao? Nếu mà chừng đó vẫn chưa đủ khó và bạn vẫn tin rằng và bạn vẫn hứng thú với việc sở hữu một căn nhà ở Nhật, thì đây sẽ là một số ý tưởng khả thi. Một số người đã cải tạo nhà hoang thành homestay hoặc quán cà phê, thu hút khách du lịch thích trải nghiệm văn hóa Nhật Bản. Tất nhiên, nếu căn nhà này nằm ở những vùng có phong cảnh đẹp, nhưng sợ rằng khách sẽ lại vắng như ma. Một số người khác mua nhà hoang rồi sửa lại thành nhà dành cho những người già Nhật Bản nghỉ hưu. Bởi vì Nhật Bản cũng có tỷ lệ người già cao nhất thế giới, nên nhu cầu về các trung tâm dưỡng lão cũng là vẫn còn rất lớn. Thế nên, nếu bạn đang ở Nhật Bản, bạn có công việc ổn định, gần khu vực có nhà hoang, thì việc mua một căn nhà để ở với giá rẻ cũng là một lựa chọn khá ổn so với việc thuê nhà ở thành phố. Tổng kết lại, Nhật Bản đang phải đối mặt với một nghịch lý kỳ lạ, nhà cửa thừa mứa nhưng lại không có ai ở.
Với hơn 9 triệu căn nhà hoang và con số này sẽ còn gia tăng trong tương lai, nhiều vùng nông thôn của Nhật Bản đang bị biến thành những khu vực ma, những nơi mà chẳng ai muốn đặt chân đến. Với người Việt, nếu có ý định định cư lâu dài hoặc muốn thử đầu tư bất động sản giá rẻ tại Nhật, thì nhà hoang có thể là một cơ hội đáng cân nhắc. Tuy nhiên, nếu không có kế hoạch cụ thể về việc làm, sửa chữa hay sử dụng ngôi nhà, thì mua một căn nhà hoang ở Nhật Bản là chuyện chỉ dành cho những người ấm đầu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.